Nhí đi đâu rồi Nhí? Râm vô lan. Rồi bà nghe này là chung ở đây. Đây dùng đó gọi hết. Đấy, cô Cườm nó lóc ổ đến này. Năm nào cũng bắt. Bữa chắc cái dùng ở đó đi chứ. Không biết em đây là lò lớn chưa. Thôi bữa rồi bữa đã này. Cá đã biết từ. Như từng. Ủa chọn nó ra vô. Đứa này rất rõ rồi con. Cho ra rất rõ. Mất chữ đây. Đứng dốc cái to quá. Bây giờ đi móc này ra còn. Rồi, lái ổ chụp xuống. Coi đây nè, coi trồn này. Trộn cây tròn nữa ta thấy ở cây tròn mà cây dưới. Ấy. Cứ lại, tước cái nhánh này nhỉ. Coi. Hey. Ngồi nhìn. Wow, mau lâu rồi. Chưa. Mau lo cái đây lái dục xuống rồi. Còn ở cái trồn này nó ở cái chỗ nó đậu chỗ nó đậu Nó ổ. ở trên tròn này còn ở những dưới còn ở hai con. Wow, mệt. Nữa là mấy con ở hai con. Rồi, xong, ổ mới lót. Rất kỹ vậy. Đường tối này có chim nuôi vô. Nên lỡ biết học bầu mà quên chứ quên